Baby bus. Đến ở ngay phía trước rồi, hãy đi tiếp nào. Cướp biển đến rồi, hãy đánh bại hắn. Đừng hòng chạy thoát. Hãy chậm. Tôi sẽ quay lại. Bạn đã đánh bại cướp biển, làm rất tốt. Đấy là phần thưởng của bạn. May lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Đã thu thập tất cả các miếng ghép của du thuyền. Du thuyền cũng được mở khóa rồi. Hãy tiếp tục khám phá nào. Bè, du thuyền. Hãy đến giúp tôi chọn thuyền nhé. Du thuyền. Hãy thêm trang trí để làm đẹp chiếc thuyền. Đi thôi nào, thuyền trưởng nhỏ. Thuyền trưởng Khi Khi, nàng tiên cá bị con bạch tuộc bắt giữ. Bạn có thể đi tìm họ được không? Tôi sẽ đi tìm nàng tiên cá. Hãy đi theo bản đồ để tìm bạch tuộc và nàng tiên cá nhé. Nàng tiên cá đang đợi chúng ta tới cứu. Cố lên. Đây là trạm dịch vụ. Hãy lái thuyền vào trong và kiểm tra xem nào. Ôi không, du thuyền bị hết nhiên liệu rồi. Trước tiên hãy tháo nắp dầu ra. Trượt ống dẫn dầu. Hãy đổ đầy nhé. Thuyền của chúng ta đã được sửa xong rồi. Đấy là phần thưởng của bạn. May lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Chúng ta chuẩn bị xếp các miếng ghép với nhau. Hãy tiếp tục thu thập. Hãy giữ vững tay lái. Đi thôi nào. Thuyền bị cháy rồi. Hãy dập lửa đi nào. Hãy dập tắt lửa trên thuyền bằng bọt.
dầu khiến đại dương bị ô nhiễm. Hãy đảm bảo vệ sinh sạch hoàn toàn nhé. Tuyệt quá, lửa đã được dập kịp thời. Đây là phần thưởng của bạn. Hãy mở nó. Hay lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Chúng ta chuẩn bị xếp các miếng ghép với nhau. Hãy tiếp tục thu thập. Nàng tiên cá đang đợi chúng ta tới cứu. Cố lên. Thuyền trưởng Kiki, chúng ta chẳng bắt được con cá nào cả. Bạn có thể giúp tôi được không? Không vấn đề gì cả. Hãy giúp tôi đi tìm những chú cá này. Hãy giúp tôi đi tìm những chú cá này. Đây là cá dành cho bạn. Cảm ơn thuyền trưởng Kiki. Đây là phần thưởng của bạn. Hay lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Chúng ta chuẩn bị xếp các miếng ghép với nhau. Hãy tiếp tục thu thập. Hãy giữ vững tay lái. Đi thôi nào. Quái vật đang đến ngăn cản chúng ta. Hãy đuổi quái vật Việt đi nhé. Coi chừng, quái vật bạch tuộc đến rồi. Quái vật biển bị đánh bại rồi. Đây là phần thưởng của bạn. Hay lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Chúng ta chuẩn bị xếp các miếng ghép với nhau. Hãy tiếp tục thu thập. Đi nào, đã nhìn thấy đích đến. Cướp biển đến rồi, hãy đánh bại hắn. Đừng không chạy thoát. Tôi sẽ quay lại. Bạn đã đánh bại cướp biển, làm rất tốt. Đây là phần thưởng của bạn. Hãy mở nó. Hay lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Chúng ta chuẩn bị xếp các miếng ghép với nhau. Hãy tiếp tục thu thập. Đích đến ở ngay phía trước rồi. Hãy đi tiếp nào.
Nàng tiên cá đang đợi ở trên hòn đảo kia. Nàng tiên cá đang ở ngay đây rồi. Chúng ta cần mở khóa mã này trước khi vào. Chìa khóa mã hóa để tìm hình dạng chính xác. Thuyền trưởng Kiki, ông Bạch Tuộc muốn kết bạn với chúng tôi. Bạn nghĩ gì về điều đó? Thật ư? Chính xác, chúng ta hãy là bạn và thưởng thức những món ăn ngon cùng nhau. Ha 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 ha, được rồi. Rất tốt, đấy là phần thưởng của bạn. Ồ, bạn có nhiều phần thưởng quá. Vẫn còn miếng ghép bị thiếu, hãy hoàn thành nhiệm vụ nào. Du thuyền. Hãy thêm trang trí để làm đẹp chiếc thuyền. Đi thôi nào, thuyền trưởng nhỏ. Buổi biểu diễn pháo hoa sắp bắt đầu. Thuyền trưởng Kiki, bạn có thể vận chuyển nhiên liệu pháo hoa không? Hãy tin ở tôi sẽ đưa tất cả an toàn và nhanh chóng. Hãy đi theo bản đồ và đến chỗ biểu diễn pháo hoa. Hãy nhớ nạp tất cả nhiên liệu pháo hoa lên thuyền nhé. Buổi biểu diễn pháo hoa sắp bắt đầu, nhanh lên nào. Buổi biểu diễn pháo hoa sắp bắt đầu, nhanh lên nào. Có người rơi xuống biển kìa, hãy đi cứu họ. Cứu ơi. Hãy nối trong cứu sinh để cứu họ. Thuyền trưởng Kiki, tất cả đồ đạc của chúng tôi bị rơi xuống nước rồi. Bạn có thể tìm giúp chúng tôi được không? Không vấn đề gì cả. Hãy lấy lại đồ dùng của mọi người. Nhiều rác quá. Nhiều rác quá. Chúng ta phải bảo vệ môi trường biển và không được vứt rác bừa bãi. Cảm ơn thuyền trưởng Kiki. Đây là phần thưởng của bạn. Hãy mở nó. Hay lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Chúng ta chuẩn bị xếp các miếng ghép với nhau. Hãy tiếp tục thu thập. Đích đến ở ngay phía trước rồi. Hãy đi tiếp nào. Có một cơn bão ở đằng kia. Hãy cẩn thận. Hãy lái thuyền đến càng gần. Có chứ, cơn bão ngày càng mạnh hơn. Cơn bão mạnh thêm nhiều nữa. Hãy tăng tốc nào. Hay lắm, chúng ta đã đến cảng
dây thừng và cố định chiếc thuyền. Bạn được an toàn trong cơn bão. Đấy là phần thưởng của bạn. May lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Chúng ta chuẩn bị xếp các miếng ghép với nhau. Hãy tiếp tục thu thập. Đích đến ở ngay phía trước rồi. Hãy đi tiếp nào. Đây là trạm dịch vụ. Hãy lái thuyền vào trong và kiểm tra xem nào. Ôi không, du thuyền bị hết nhiên liệu rồi. Trước tiên hãy tháo nắp dầu ra. Trượt ống dẫn dầu. Hãy đổ đầy nhé. Thuyền của chúng ta đã được sửa xong rồi. Đấy là phần thưởng của bạn. Hãy mở nó ra. Hay lắm, bạn đã có một miếng ghép của con thuyền. Chúng ta chuẩn bị xếp các miếng ghép với nhau. Hãy tiếp tục thu thập. Buổi biểu diễn tàu hỏa sắp bắt đầu. Nhanh lên nào. Sương mù ở đây dày quá. Hãy cẩn thận.